Công an lên tiếng về thông tin người bố cắt cổ hai con rồi tự sát ở Thái Bình. Mạng xã hội lan truyền thông tin người cha ở Thái Bình dùng dao cắt cổ hai con rồi tự sát. Tối ngày 21 tháng 1, mạng xã hội MXH lan truyền thông tin ông bố dùng dao cắt cổ hai con rồi tự sát. Trao đổi với Vietnamnet, lãnh đạo công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình phủ nhận sự việc này. Vị lãnh đạo này cho biết, có việc ông bố mắng mỏ con và làm hai cháu bị thương. Tuy nhiên, mức độ chỉ là vết xước như bị cào ở da. Người bố này đã chạy ra lề đường rồi dùng dao dọa sẽ cắt cổ mình tự tử sau những giây phút không hài lòng với con trẻ. Rất may, hàng xóm đã can ngăn, khống chế kịp thời. Sự việc được mạng xã hội chia sẻ nhanh chóng cùng clip ngắn ghi lại cảnh nhiều người khống chế ông bố. Ông bố tỏ ra mất bình tĩnh. Nhiều người tỏ ra hoang mang, lo sợ về tình trạng bạo hành trẻ em khi xem đoạn clip này. Một người dân địa phương cho hay, sự việc xảy ra tại cửa hàng bán bánh mì thuộc thị trấn Quỳnh Côi. Người đàn ông gây ra sự việc là chủ quán bánh mì này. Ban đầu là do cháu bé khoảng 4 tuổi nghịch ngợm, ông bố bắt phạt khiến đứa trẻ khóc. Người bố chạy xuống nhà cầm dao làm con trai và con gái bị thương. Bà giúp việc đã có mặt để can ngăn hành vi bất thường của người bố. Công an Quỳnh Phụ khẳng định vết thương của hai cháu bé chỉ như vết cào xước phần da. Hiện sức khỏe cả ba bố con bình thường. Các bạn nhớ đăng ký kênh và bật chuông thông báo để nhận được video mới sớm nhất nhé.